Nếu nói về tốc độ ra mắt gaming gear ở thời điểm hiện tại thì chắc là khó có hãng nào qua mặt được Asus. Trong năm qua, hãng đã ra mắt hàng loạt mẫu tai nghe chơi game mới, thêm vài mẫu phím cơ và ít nhất là cũng tầm 2 đến 3 mẫu chuột gaming. Nếu như anh em fanboy nào có theo dõi thì gần đây Asus cũng vừa mới ra mắt cùng lúc hai sản phẩm gaming gear đều đi theo xu hướng nhỏ gọn và tối giản. Thứ nhất đó là chiếc phím cơ ROG Fusion. Thứ hai đó là mẫu chuột có tên là ROG Kerit Wireless. Chiếc phím cơ ROG Fusion thì mình đã có review cách đây khoảng hơn một tuần rồi. Và tới hôm nay thì mình mới chính thức có trên tay mẫu chuột ROG Kerit Wireless để trải nghiệm và review cho mọi người. Đây là một mẫu chuột gaming không dây nhỏ gọn, rất là nhẹ với trọng lượng chỉ 79 RAM, phù hợp với anh em hay di chuyển hoặc những game thủ có kích thước bàn tay nhỏ. Mình thì cũng đã có khoảng một tuần sử dụng và trải nghiệm chú chuột này, cho nên là sẽ có một số đánh giá nhanh về chất lượng, cảm giác sử dụng và hiệu năng muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Cụ thể như thế nào thì xin mời mọi người theo dõi tiếp trong video ngay sau đây. ROG Kerit được Asus giới thiệu chung với chiếc phím cơ 65% ROG Fusion. Theo mình là có ý hướng tới người dùng thích sự nhỏ gọn, tiện lợi và dễ mang theo khi di chuyển. Chính vì vậy cho nên là kích thước của chuột chỉ có 118 x 62 x 39mm mà thôi, và trọng lượng chỉ khoảng 79 RAM. Nếu để so sánh thì ROG Kerit có kích thước gần như là tương đương với lại G Pro Wireless. Ngay cả trọng lượng cũng có thể coi là tương đương với 79 RAM so với 80 RAM của G Pro Wireless. Cá nhân mình thì có kích thước bàn tay trung bình và ngón tay hơi dài, cho nên khi cầm G Pro Wireless thấy nó khá là vừa vặn với cái kiểu cầm fingertip của mình. Tuy nhiên thì khi qua Kerit, dù có kích thước tương đương nhưng mà có vẻ như là phần hông của chuột bị bóp vào hơi nhiều, do là kiểu thiết kế công thái học tạo cảm giác chuột nhỏ hơn so với G Pro Wireless. Với kiểu cầm fingertip quen thuộc của mình thì Kerit không được bám tay cho lắm, vì ngón tay út thì nó hơi bị hụt vào cái phần đuôi của chuột này, làm cho giảm độ bám đi một chút. Nói chung thì cá nhân mình thấy với những mẫu chuột kích thước nhỏ thì mình vẫn thích cái form kiểu đối xứng như là của G Pro Wireless hoặc là ROG Puzo 2 hơn. Còn ROG Kerit thì sẽ hơi khó cầm đối với những anh em có bàn tay to, nhất là vừa tay to mà lại còn vừa thích cầm cái kiểu palm grip hay là claw grip nữa. Với kích thước và form công thái học như thế này thì sẽ phù hợp với những bạn, nhất là các bạn game thủ nữ này, đa phần có kích thước bàn tay nhỏ, sẽ cầm rất là gọn gàng và thoải mái. Có một điều mình thích ở vỏ ngoài của ROG Kerit, đó là phần vỏ ở hai nút trái phải và phần nửa hông phía trước được làm bằng chất liệu nhựa BBT. Anh em nào chơi phím cơ thì chắc là cũng biết ưu điểm của loại chất liệu này rồi. BBT thì dễ gia công bề mặt nhám, không cần lớp phủ ngoài và ít bám mồ hôi hơn. Và đặc biệt là độ bền cao hơn, khó bị bóng và trơn sau thời gian dài sử dụng. Thường thì chất liệu BBT phổ biến hơn trên các loại phím cơ. Trước đây cũng có một số mẫu chuột cũng đã từng thử nghiệm loại chất liệu này, nhưng mà nói về mặt thẩm mỹ thì khá là fail, cho nên là lâu rồi mới lại có một mẫu chuột xuất hiện và sử dụng vỏ BBT như là ROG Kerit đây. Asus đã thông minh hơn các hãng khác ở chỗ là thay vì làm nguyên con chuột bằng BBT luôn thì chất liệu này chỉ được sử dụng ở trên hai nút bấm và một phần ở hai bên hông thôi. Tức là vừa có tác dụng tăng độ bền cho các vị trí tiếp xúc nhiều nhất với ngón tay, vừa để tạo điểm nhấn trong thiết kế cho chuột. Bên hông chuột thì có thêm hai nút bấm mặc định là sử dụng để back và forward. Hai nút bấm này thì có thể thay đổi chức năng hoặc là gắn macro bằng phần mềm Armoury Crest của Asus. Con lăn của ROG Kerit thì không có gì đặc biệt cho lắm, mặc dù khá là cứng cáp và không bị kêu sọc sạch khi vẫy chuột, và âm thanh khi lăn cũng rất là êm. Đây. Tuy nhiên cảm giác lăn thì chưa xuất sắc cho lắm, chưa dứt khoát và nảy như con lăn trên G Pro Wireless. Nút bấm thay đổi DPI thay vì để ngay phía sau con lăn như là đại bộ phận các mẫu chuột gaming khác hiện nay thì Asus quyết định đưa xuống bên dưới, cùng với lại công tắc chuyển chế độ sử dụng và nút pairing dành cho chế độ Bluetooth. Bên dưới con chuột thì còn có một cái khe nhỏ để cất receiver nằm ở ngay cái vị trí này nè. Đó, để tránh bị thất lạc. Ở bốn góc chuột và xung quanh mắt đọc thì Asus trang bị cho Kerit loại feed bằng chất liệu Teflon màu trắng, giúp rê trơn và mượt mà hơn so với chất liệu feed ni lông thông thường. Ở phía trước mũi chuột thì Asus trang bị cho ROG Kerit một kết nối USB-C để vừa có thể sạc vừa cắm dây vào sử dụng như là một chuột có dây bình thường. Asus cũng cho kèm một cọng dây USB-A ra USB-C. Đây, dây thì khá là mềm và cũng rất là gọn. Dĩ nhiên thì đồ Asus thì cũng không thể nào mà thiếu được LED RGB AuraSync rồi. Kerit có LED RGB ở cả con lăn lẫn logo ROG ở đuôi. Có khá là nhiều hiệu ứng LED được cài đặt sẵn để cho mọi người chọn, hoặc có thể cho LED đồng bộ hiệu ứng với các thiết bị khác hỗ trợ AuraSync trong hệ thống bằng phần mềm Armoury Crest. Mặc định thì chuột sử dụng hai nút bấm chính là loại switch chính chủ của Asus luôn. Độ bền theo như hãng công bố là lên đến 70 triệu lần nhấn. Cái này cũng là con số thôi, cũng phải xài lâu thì mới biết được.
Trước mắt thì mình thấy là lực nhấn và độ nảy của Switch ROG này là tương đương với lại Switch Omron thường sử dụng trên các mẫu chuột cao cấp của Logitech. Về cảm giác bấm thì mình thấy là không có gì để chê cả, độ nảy thì rất là tốt, lực nhấn không quá nặng như Zowie và cũng không quá nhẹ như các mẫu chuột sử dụng Switch Omron Nhật Bản. Một đặc sản mà luôn có trên các mẫu chuột gaming của Asus đó chính là khả năng thay nóng Switch vẫn được Asus đưa vào chú chuột này. Tuy nhiên, thay vì phần vỏ có thể tháo lắp nhanh để thay nóng như là Buzo 2 hay là chắc RAM, nếu như mọi người muốn mở vỏ của ROG Keris thì phải mở hai con ốc ở bên dưới chuột, ở ngay đây, được che bởi hai miếng cao su màu đen. Nghe thì có vẻ bất tiện nhưng mà theo mình thấy thì như vậy là đã rất tiện lợi rồi. Vì thường các mẫu chuột gaming phổ biến hiện nay muốn mở ra để thay Switch thì một là phải gỡ phít, hai là phải đục tem. Vì thường ốc giữ vỏ thì luôn nằm dưới hai vị trí này. Việc thiết kế để người dùng có thể mở ra và thay Switch dễ dàng, không cần phải mang ra tiệm, vẫn luôn là một điểm cộng rất là lớn trên các mẫu chuột chơi game của Asus so với các đối thủ khác trên thị trường. Chưa hết, để giúp người dùng cá nhân hóa và tạo thêm điểm nhấn cho Keris thì Asus còn cho kèm một set nút bấm ở bên hông gồm 3 màu đen, xám và tím để người dùng có thể thay thế và sử dụng theo sở thích. Cá nhân mình thì thích hai cái nút màu tím Electropunk này nhất. Một điểm cộng khác của ROG Keris đó chính là Asus tích hợp tổng cộng 3 kết nối cho chú chuột này. Thứ nhất đó là kết nối có dây bằng USB-C, thứ hai là kết nối không dây bằng receiver 2.4 GHz và cuối cùng là kết nối không dây bằng Bluetooth Low Energy siêu tiết kiệm pin. Thực sự là mình rất thích sử dụng chuột không dây kể cả để chơi game lẫn làm việc. Một mẫu chuột gaming có tích hợp thêm kết nối Bluetooth đối với mình là hết sức tiện lợi. Khi cần làm việc bằng laptop thì chỉ cần gạt qua chế độ Bluetooth, còn khi thích chơi game trên PC thì chỉ cần gạt lên chế độ 2.4 GHz là xong, không cần phải rút receiver cắm qua cắm lại giống như là trên cái con Zebra Wireless mình đang xài. Thời lượng pin của ROG Keris thì phải nói là cực kỳ trâu luôn. Nếu như chỉ xài nhẹ nhàng, sử dụng kết nối Bluetooth Low Energy và tắt LED thì một lần sạc đầy có thể sử dụng lên đến 400 giờ liên tục, tức là khoảng gần 2 tháng mới phải sạc nếu như một ngày bạn xài đủ 8 tiếng. Còn khi sử dụng mà bật full LED ở chế độ 2.4 GHz thì chắc là phải xài được hơn tuần. Vì mình đã để xài như vậy mà từ lúc sạc đầy tới giờ cũng hơn tuần rồi mà vẫn chưa thấy nó hết pin. Nói chung về thời lượng pin thì chắc chắn là ROG Keris trâu hơn so với Zebra Wireless khá là nhiều. Anh em không cần phải lăn tăn về khoản này đâu. Tiếp theo là về khoản hiệu năng sử dụng thực tế. Asus đã trang bị cho ROG Keris mắt đọc Pixart BMW 3335, độ phân giải 16.000 dpi, tốc độ tracking 400 IPS và gia tốc 40G. Đây là những thông số nếu mà để so sánh ở thời điểm hiện tại thì không có gì quá ấn tượng, do cũng đã khá là phổ biến ở phân khúc trung và cao cấp rồi. Các dòng chuột gaming trung và cao cấp hiện nay đều sử dụng mắt đọc đời mới của Pixart, cho nên là nói về hiệu năng thì đều tốt hết, không có sự khác biệt nhiều. Chắc chắn là mọi người sẽ khó mà nhận ra được sự khác biệt về hiệu năng giữa các dòng chuột gaming đời mới hiện nay nếu như không phải là một game thủ hardcore chuyên trai hạt các tựa game bắn súng thực thụ. Hầu hết các loại mắt đọc sử dụng trên các dòng chuột ở phân khúc tầm trung trở lên đều có chất lượng đã quá tốt rồi, đủ để đáp ứng nhu cầu chơi game giải trí lẫn trai hạt, thậm chí là đi thi đấu chuyên nghiệp. Cái mà mọi người nên quan tâm nhất ở thời điểm hiện tại đó là độ ổn định và form chuột là chính. Nói về độ ổn định thì mình đã sử dụng cả kết nối có dây, không dây 2.4 GHz lẫn Bluetooth thì ROG Keris đều hoạt động ổn định ở mọi chế độ. Dĩ nhiên là nếu chơi game thì mọi người nên sử dụng chế độ 2.4 GHz hoặc là cắm dây để giảm thiểu tối đa độ trễ. Còn nếu sử dụng nhẹ nhàng, lướt web, làm việc văn phòng, đồ họa thì chế độ Bluetooth Low Energy vẫn đáp ứng tốt và tiết kiệm pin hơn rất là nhiều. Trải nghiệm tầm một tuần là đủ để mình làm quen với form của ROG Keris rồi. Tuy nhiên khi cầm lại Zebra Wireless thì thực sự là mình vẫn thấy chắc tay hơn. Cái này thì chắc là phụ thuộc vào sở thích của mỗi người thôi. Nhưng nếu bạn nào không có điều kiện đi cầm thử thì mình cũng chia sẻ luôn. Đó là mẫu chuột này sẽ phù hợp với game thủ có bàn tay nhỏ hoặc là thích cầm chuột kiểu finger tip hơn. Còn nếu mà kích thước bàn tay hơi lớn hoặc là các bạn thích cầm kiểu ôm tay như là palm grip hoặc là claw grip thì có lẽ là ROG Keris cầm nó sẽ hơi mỏi tay một chút. Hiện tại thì Asus vẫn chưa công bố giá bán chính thức cho ROG Keris. Tuy nhiên theo suy nghĩ của mình nếu Asus định giá mẫu chuột này tầm loanh quanh khoảng 2 triệu đồng thì đây sẽ là một mẫu chuột không dây cực kỳ đáng cân nhắc. Còn nếu mà giá bán của Keris mà tầm khoảng 3 triệu đồng hoặc hơn thì đối với mình Zebra Wireless vẫn đáng mua hơn. Rồi, và đó cũng là những gì mà mình muốn chia sẻ tới mọi người trong video ngày hôm nay. Cuối cùng nếu có bất cứ thắc mắc gì mọi người cứ comment hỏi thoải mái, mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video này hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Bye.